Liên quan đến cuộc chiến tại Đông Âu, giao chiến nảy lửa tại Donetsk, Ukraine nói quân Nga ở Bakhmut đang tan rã. Chủ tịch Tập Cận Bình nói lệnh ngừng bắn là ưu tiên hàng đầu của Trung Quốc. Điện Kremlin dội gáo nước lạnh vào vai trò hòa giải của Trung Quốc trong xung đột Ukraine. Công tố viên Thụy Điển cho biết chưa cần thiết phải hợp tác với Nga trong cuộc điều tra Nord Stream. Những thông tin đáng chú ý khác, Hungary cảnh báo Thụy Điển rằng gây áp lực sẽ không giúp ích cho việc vào NATO của Stockholm. Cháu trai cố Tổng thống John Kennedy gia nhập đường đua vào Nhà Trắng năm 2024. Thượng nghị sĩ Mỹ phản bác sau khi bị chỉ trích vì đề xuất thêm luật cấm TikTok. Ả Rập Xê Út cam kết hỗ trợ tài chính để Pakistan nhận khoản vay từ Quỹ tiền tệ quốc tế. Kính chào quý vị đến với Thời sự quốc tế ngày 7 tháng 4. Sau đây là những nội dung chi tiết có trong bản tin ngày hôm nay. Quân đội Ukraine tiếp tục cập nhật các diễn biến cam go trên chiến trường miền Đông. Theo đó, các trận chiến khốc liệt nhất đang diễn ra ở Bakhmut, Avdiivka và Marinka, thuộc vùng Donbass. Các lực lượng Kiev vẫn dùng chiến thuật phòng thủ kiên cố để khiến Nga kiệt sức. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết họ đã đẩy lùi hơn 20 cuộc tập kích và không kích của Moscow chỉ trong 24 giờ của ngày 6 tháng 4. Bên cạnh đó, Nga còn dùng hệ thống tên lửa để nã đạn hàng chục lần vào các vị trí quân sự và khu định cư của Ukraine. Báo cáo của Bộ Tổng tham mưu viết, ngoài 3 hướng kể trên, các lực lượng Moscow còn dồn lực tấn công vào Liman thuộc tỉnh Donetsk. Tuy nhiên, thì trận đánh trực tiếp vào tấn công ở Bakhmut vẫn là cam go nhất. Hơn 15 khu định cư xung quanh thành trì Bakhmut đã trở thành mục tiêu pháo kích của Nga. Cho đến nay, thì các lực lượng Ukraine đã đẩy lùi được bước tiến của đối phương. Trên sóng truyền hình quốc gia, thì phát ngôn viên của Bộ Chỉ huy tác chiến miền Đông Ukraine, ông Serhiy Cherevati, báo cáo rằng chỉ trong ngày 6 tháng 4, đối phương đã bắn 302 quả đạn pháo cỡ nòng khác nhau vào Bakhmut và có 22 trận đụng độ trực tiếp xảy ra. Theo ông này, thì các lực lượng Nga ở Bakhmut bao gồm cả nhóm lính đánh thuê hiện đang tan rã và phải điều động lính dù để tăng cường. Trong khi đó, thì các đơn vị súng trường của Nga cũng chỉ toàn các binh sĩ mới. Ông khẳng định các chiến binh Ukraine ở Bakhmut đang khiến Nga cạn kiệt sức lực và đánh gục tinh thần họ để chờ cho đến khi những người lính được đào tạo ở nước ngoài và vũ khí của phương Tây được đưa đến Bakhmut. Trước cuộc chiến không có hồi kết giữa Nga và Ukraine, một số nhà lãnh đạo trên thế giới đã kêu gọi Trung Quốc tác động để Moscow ngừng chiến dịch quân sự đặc biệt. Trong bối cảnh đó, thì Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mới đây đã lên tiếng khẳng định ưu tiên hàng đầu của Bắc Kinh là thúc đẩy lệnh ngừng bắn và chấm dứt xung đột ở Ukraine. Tại buổi hội đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen, ông Tập Cận Bình đã nhấn mạnh rằng cuộc chiến tại Ukraine không phải là xung đột giữa Trung Quốc và châu Âu. Nhà lãnh đạo nói, chúng tôi kêu gọi các bên giữ bình tĩnh và hành xử có lý trí để cùng hợp tác tiến tới đàm phán hòa bình. Trung Quốc phản đối việc đổ thêm dầu vào lửa hay làm tình hình căng thẳng thêm. Trung Quốc sẽ nỗ lực để thúc đẩy đàm phán. Bên cạnh đó, thì Chủ tịch Tập còn cho rằng Trung Quốc và châu Âu nên tôn trọng lẫn nhau và tăng cường niềm tin chính trị để duy trì mối quan hệ hợp tác. Sau hơn một năm bùng nổ xung đột Đông Âu, thì Bắc Kinh đã tuyên bố trung lập về cuộc chiến và không lên án hoạt động quân sự của Nga. Khi nỗ lực với vai trò kiến tạo hòa bình để chấm dứt cuộc chiến Nga-Ukraine, Bắc Kinh đã bị phương Tây và Mỹ nghi ngờ về những giải pháp chính trị được cho là như mơ hồ. Theo nguồn tin ngoại giao của Pháp, cũng trong cuộc họp với hai nhà lãnh đạo châu Âu, ông Tập Cận Bình đã nói rằng ông sẵn sàng điện đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Giữa lúc đó, thì Điện Kremlin vào hôm 6 tháng 4 cho biết việc Trung Quốc đóng vai trò trung gian hòa giải trong xung đột Nga-Ukraine hiện nay là vấn đề không có triển vọng. Phát biểu này được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Pháp Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen có chuyến thăm Bắc Kinh, gặp gỡ nhà lãnh đạo Trung Quốc để kêu gọi ông thúc giục Nga đàm phán. Tờ Moscow Times dẫn lời người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cho biết, vai trò hòa giải của Trung Quốc là điều không thể nghi ngờ, nhưng tình hình ở Ukraine hiện nay rất phức tạp và vẫn chưa có triển vọng nào cho việc thực hiện đàm phán. Ông Peskov cho biết Nga không còn cách nào khác ngoài việc tiếp tục các chiến dịch ở Ukraine, báo hiệu Moscow sẽ không tính đến việc đàm phán trong tương lai gần. Tại cuộc gặp mặt ở Bắc Kinh, thì ông Macron nói rằng Nga đã giáng một đòn mạnh vào sự ổn định quốc tế bằng cách hoạt động chiến dịch ở Ukraine, đồng thời kêu gọi Chủ tịch Tập Cận Bình khuyến khích Nga đàm phán.
Cuối ngày hôm đó, thì Chủ tịch Trung Quốc cũng nói rằng các cuộc đàm phán hòa bình nên tiếp tục càng sớm càng tốt. Bà Leyen cũng cho biết ông Tập đã nhắc lại rằng ông sẵn sàng nói chuyện với nhà lãnh đạo Ukraine khi có điều kiện và vào thời điểm thích hợp. Tổng thống Pháp và người đứng đầu EU đã đến thăm Trung Quốc trong bối cảnh phương Tây tiếp tục gửi lời cảnh báo đến Bắc Kinh về việc cung cấp thiết bị quân sự cho Nga giữa lúc cuộc chiến ở Ukraine đang diễn ra khốc liệt. Cùng ngày, thì hãng thông tấn nhà nước Belta dẫn lời một quan chức cấp cao của Belarus cho biết tình hình chiến sự Đông Âu sẽ không căng thẳng đến mức khiến Nga sử dụng vũ khí hạt nhân dự kiến lắp đặt ở Belarus. Trong chuyến đi đến Moscow, thư ký Hội đồng An ninh Belarus Alexander Volfovich nói rằng số lượng đầu đạn hạt nhân là không quan trọng. Điều đáng quan tâm là chúng được sử dụng như thế nào và liệu vũ khí hạt nhân có được dùng đến hay không. Tôi không nghĩ mọi thứ sẽ đi xa đến mức đó. Vị quan chức này vẫn khẳng định các đầu đạn và vũ khí hạt nhân chiến thuật đóng vai trò răn đe nhằm đảm bảo an ninh cho Nga và Belarus. Các phóng viên đã hỏi ông Volfovich về địa điểm đặt cơ sở hạt nhân của Nga. Ông nói rằng cơ sở có thể đặt ở phía Tây. Đây là tiền đồn phía Tây của Liên minh Nga-Belarus. Chúng tôi sẽ không triển khai vũ khí hạt nhân đến biên giới Ba Lan, Litva và Latvia. Belarus là một trong những ít đồng minh của Nga trong cuộc chiến với Ukraine. Quân đội Belarus không trực tiếp tham chiến, nhưng nước này được cho là sẽ giúp các lực lượng Nga tiến vào Ukraine thông qua lãnh thổ của nước mình. Ukraine, NATO và nhà ngoại giao hàng đầu của Liên minh châu Âu đã lên kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân đến Belarus và Moscow. Trong khi đó, thì Mỹ đã hạ thấp động thái này và khẳng định không có dấu hiệu nào cho thấy Nga sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân. Ở một diễn biến bên lề khác, hãng thông tấn TASS mới đây dẫn lời công tố viên Thụy Điển ông Mats Sundquist cho biết hiện tại các công tố viên nước này chưa thấy cần phải hợp tác với Nga trong cuộc điều tra vụ nổ đường ống Nord Stream. Người này cho biết chúng tôi sẵn sàng hợp tác nếu thấy cần thiết, nhưng hiện tại chúng tôi vẫn chưa cần đến sự hợp tác cùng Nga. Về nguyên tắc, chúng tôi có thái độ tích cực trong việc hợp tác với Moscow. Nhưng điều quan trọng nhất đối với chúng tôi là loại trừ khả năng Thụy Điển bị lợi dụng dưới bất kỳ hình thức nào để tạo cơ hội cho thủ phạm thực hiện hành vi phá hoại này. Người này cũng đề cập đến bí mật của cuộc điều tra. Các công tố viên đã không bình luận về cuộc điều tra của nhà báo Mỹ Seymour Hersh, người đã đứng ra tố cáo các thợ lặn hải quân Mỹ là bên đã đánh thuốc nổ Nord Stream với sự hỗ trợ của các chuyên gia Na Uy. Ông Sundquist nói, tôi không muốn bình luận về bất kỳ manh mối cụ thể nào trong vụ án. Hiện trường vụ án là nơi sẽ nảy sinh ra nhiều suy đoán, nhiều hoạt động gây ảnh hưởng khác nhau. Các giả thuyết mâu thuẫn nhau về thủ phạm đã xuất hiện. Một số giả thuyết chúng tôi có thể loại bỏ ngay lập tức, nhưng chúng tôi không thể tiết lộ bất kỳ chi tiết nào vào lúc này vì liên quan đến bí mật của cuộc điều tra sơ bộ. Ông cho biết thêm, chúng tôi đã có một bức tranh khá rõ tại hiện trường vụ án về thủ đoạn thủ phạm đã thực hiện nó. Chắc chắn sẽ có một số cá nhân là thủ phạm. Tuy nhiên, cái chúng tôi muốn nhắm đến chính là chính phủ đứng đằng sau vụ việc này, một cách trực tiếp lẫn gián tiếp. Công tố viên không đưa ra thời điểm kết thúc cuộc điều tra của Thụy Điển. Ông nói điều quan trọng đối với chúng tôi là mọi thứ có thể không bỏ sót một manh mối nào. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, Ngoại trưởng Hungary ông Peter Szijjártó vào hôm 6 tháng 4 đã cảnh báo Thụy Điển rằng việc gây áp lực lên các nghị sĩ Hungary sẽ không giúp gì cho quá trình gia nhập NATO của Stockholm. Theo thông báo của chính phủ, thì người này đã đưa ra bình luận khi phát biểu tại Brussels sau cuộc họp với các ngoại trưởng NATO trong tuần này. Ông nói thêm rằng lịch biểu quyết của Hungary về vấn đề này phụ thuộc vào nhóm nghị sĩ của đảng Fidesz, đảng cầm quyền của đất nước. Bộ trưởng cũng nói rằng chính phủ Hungary không có nhiệm vụ phải chịu trách nhiệm cho việc Thụy Điển gia nhập liên minh quân sự, đồng thời nói thêm rằng đó là quyết định phụ thuộc vào các nghị sĩ của nước này. Trong khi đó, thì văn phòng nội các Hungary dẫn lời Tổng thống nước này là bà Katalin Novak vào hôm 6 tháng 4 nói rằng chúng ta nên đặt những vấn đề này sang một bên. Trong tình huống rất khó khăn và đòi hỏi khắt khe này, chúng ta có nhiều lý do để chấp nhận Thụy Điển trong NATO hơn là từ chối việc này. Theo văn phòng của nội các Hungary, bà Novak đã đưa ra nhận xét này trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình TRT của Thổ Nhĩ Kỳ. Nỗ lực gia nhập NATO của Thụy Điển đã bị cản trở bởi các thành viên liên minh là Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary. Vào hôm 4 tháng 4 vừa qua, thì Phần Lan đã chính thức trở thành thành viên thứ 31 của NATO, đánh dấu một sự thay đổi lớn trong bối cảnh an ninh ở Đông Bắc châu Âu. Biên giới giữa NATO và Nga chính thức tăng thêm khoảng 1.300 km. Nói về tình hình bán đảo Triều Tiên, cùng ngày 6 tháng 4, thì Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Lee Jong-suk cảnh báo Triều Tiên sẵn sàng tiến hành thử hạt nhân bất cứ lúc nào, đồng thời nhắc lại chính sách của Seoul tập trung vào khả năng răn đe trước các mối đe dọa từ Bình Nhưỡng. Theo Yonhap, tuyên bố đưa ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang do các hành động khiêu khích của Triều Tiên, Bình Nhưỡng gần đây đã công bố đầu đạn hạt nhân chiến thuật Hwasong-31 và thử nghiệm vũ khí tấn công hạt nhân dưới nước mới có khả năng tạo ra một sóng thần phóng xạ.
Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc nói với các nhà lập pháp Triều Tiên là đã hoàn tất công việc chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân thứ 7 và có khả năng tiến hành thử hạt nhân bất cứ lúc nào. Trong báo cáo, thì Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết nếu được xúc tiến, vụ thử hạt nhân có thể xác minh công nghệ cần thiết cuối cùng cho việc sản xuất hàng loạt và triển khai hoạt động các đầu đạn hạt nhân Triều Tiên. Cũng theo bộ này, thì Hàn Quốc và Mỹ đã xây dựng các biện pháp quân sự chung để đáp trả vụ thử hạt nhân của Bình Nhưỡng, trong đó các hành động phô trương lực lượng của đồng minh, kể cả liên quan tới tài sản quân sự chiến lược của Mỹ. Bộ Quốc phòng không nói thêm chi tiết, chỉ nói rằng quân đội Hàn Quốc đã tăng cường giám sát bãi thử hạt nhân Punggye-ri của Triều Tiên. Ngoài ra, thì bộ này còn đề cập đến nỗ lực không ngừng của Triều Tiên để sở hữu các phương tiện vận chuyển hạt nhân khác nhau. Theo đó, thì Bình Nhưỡng đã viện cớ các cuộc tập trận Mỹ-Hàn để thử nghiệm và kiểm tra khả năng của những phương tiện đó. Các phương tiện bao gồm tên lửa đạn đạo và hành trình phóng từ tàu ngầm, máy bay không người lái tấn công dưới nước và nhiều loại tên lửa sử dụng các bệ phóng khác nhau. Khi được hỏi liệu Hàn Quốc có biện pháp nào để đối phó với các vũ khí tấn công hạt nhân dưới nước của quốc gia láng giềng hay không, Seoul có khả năng phát hiện các phương tiện xâm nhập dưới nước. Trong một diễn biến khác, gần bán đảo Triều Tiên, thì đài NHK vào ngày 6 tháng 4 dẫn lời Bộ Quốc phòng Nhật Bản xác nhận có 3 tàu hải quân Trung Quốc, trong đó có tàu sân bay Sơn Đông, đã xuất hiện ở phía nam tỉnh Okinawa của nước này. Đây là lần đầu tiên tàu được quan sát thấy ở Thái Bình Dương. Bộ Quốc phòng Nhật Bản thông báo lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đã phát hiện ra tàu Sơn Đông, một tàu khô trục nhỏ và một tàu khác đang di chuyển trong vùng biển cách đảo Hateruma khoảng 300 km về phía nam. Các tàu được phát hiện vào tối thứ Tư ngày 5 tháng 4. Một bức ảnh do bộ này công bố cho thấy là một số máy bay chiến đấu và trực thăng xếp hàng dài trên bong tàu Sơn Đông. Trong khi đó, cũng trong ngày 5 tháng 4, cơ quan phòng vệ Đài Loan thông báo hàng không mẫu hạm trên đã đi qua eo biển Ba Sĩ, nằm giữa hòn đảo này với Philippines. Tàu sân bay được phát hiện trước cuộc gặp gỡ giữa nhà lãnh đạo Thái Anh Văn và Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy. Theo NHK, thì Hải quân Trung Quốc hiện đang vận hành 2 tàu sân bay Sơn Đông và Liêu Ninh. Tàu Sơn Đông được đưa vào hoạt động vào tháng 12 năm 2019, còn tàu Liêu Ninh đã tiến hành các cuộc tập trận cất cánh và hạ cánh ở Thái Bình Dương vào tháng 12 năm ngoái và tháng 1 năm nay. Giới chức Bộ Quốc phòng Nhật Bản tin rằng Trung Quốc đang nỗ lực cải thiện khả năng hoạt động của tàu sân bay. Tokyo cho biết sẽ duy trì tình trạng báo động trong khi theo dõi chặt chẽ tình hình. Đảng viên Đảng Dân Chủ và là cháu trai của cố Tổng thống Mỹ John Kennedy, ông Robert Kennedy, dự kiến sẽ tranh cử vào Nhà Trắng vào năm 2024, trở thành ứng viên Đảng Dân Chủ lâu năm thứ 2 thách thức chiếc ghế của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông Kennedy đã nộp giấy tờ cho Ủy ban bầu cử liên bang vào hôm 5 tháng 4 vừa qua. Ông là người từng bày tỏ sự hoài nghi đối với vaccine. Vào năm 2021, thì Instagram đã xóa tài khoản của ông Kennedy sau khi ông ấy có những phát ngôn về vấn đề COVID-19, vi phạm chính sách của ứng dụng này về đại dịch virus corona. Trong một bài đăng trên Twitter vào tháng trước, thì ông Kennedy đã tung ra khảo sát về thu thập ý kiến việc ông có nên tranh cử vào Nhà Trắng hay không. Ông viết: "Nếu tôi có thể huy động được đủ tiền và người để giành chiến thắng, tôi sẽ tham gia cuộc đua. Nếu tôi tranh cử, ưu tiên hàng đầu của tôi sẽ là chấm dứt tham nhũng giữa quyền lực nhà nước và doanh nghiệp, vốn đã hủy hoại nền kinh tế của chúng ta, phá vỡ tầng lớp trung lưu, đầu độc con cái chúng ta và cướp đi các giá trị và quyền tự do của chúng ta." Hai thượng nghị sĩ Mỹ là Mark Warner và John Thune, những người đã đề xuất trao cho chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden quyền hạn mới để cấm ứng dụng TikTok thuộc sở hữu của Trung Quốc, mới đây đã lên tiếng bác bỏ những chỉ trích liên quan đến việc ban hành quyền hạn mới này. Cụ thể, vào tháng trước, cả hai đã đề xuất đạo luật hạn chế, trao cho Bộ Thương mại quyền mới để xem xét, ngăn chặn và giải quyết một loạt các giao dịch liên quan đến công nghệ thông tin và truyền thông nước ngoài có thể gây rủi ro cho an ninh quốc gia. Trong một bài viết đăng tải trên tờ Wall Street Journal, ông Warner và ông Thune cho biết, dự luật của chúng tôi được thiết kế để hiện đại hóa việc quản lý liên quan đến vấn đề quốc tế của Tổng thống trong kỷ nguyên kỹ thuật số, đặt ra các biện pháp bảo vệ quan trọng đối với thẩm quyền của Tổng thống, trao cho Quốc hội quyền hủy bỏ một số quyết định của Tổng thống và thiết lập một quy trình để đối phó với đối thủ nước ngoài. Trong khi đó, Ủy ban Dịch vụ Tài chính Hạ viện của Đảng Cộng Hòa đã nói vào tuần trước rằng đạo luật hạn chế sẽ khiến cho Bộ Thương mại trở thành nhà độc tài đối với thương mại, lệnh trừng phạt, đầu tư, tiền điện tử. Các thượng nghị sĩ đã bác bỏ việc nhắm mục tiêu vào người dùng cá nhân của TikTok. Vừa qua, báo chí đã vây quanh ông Joe Tacopina, luật sư của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, khi họ vừa rời khỏi tòa án ở quận Manhattan ngày 4 tháng 4. Luật sư Joe Tacopina cho biết, nói thật, đối với tôi, đây là đội ngũ tốt nhất mà tôi từng làm việc cùng. Tôi cảm thấy vinh dự khi làm việc chung với các luật sư trong nhóm. Chúng tôi là khối thống nhất, một gia đình.
Chúng tôi có một sứ mệnh là sẽ hoàn thành sứ mệnh đó. Đại diện các hãng truyền thông đã bám sát luật sư Thakoupina sau phiên tòa lịch sử ngày 4 tháng 4, đến lúc cảnh sát ngăn cản các phóng viên tiếp tục đi theo. Các công tố viên ở New York cho biết, một số bằng chứng chống lại ông Trump bao gồm đoạn băng ghi âm vào cuối tháng 9 năm 2016, sau khi ông Trump và luật sư đã thảo luận về cách ngăn chặn các câu chuyện ngoại tình. Theo tài liệu của tòa án, ông Trump đã nói, vậy chúng ta phải trả giá nào cho việc này? Các công tố viên cho biết, tờ xét hoàn trả của ông Trump gửi cho luật sư để thanh toán các khoản tiền nhằm ém nhẹm lùm xùm đã bị làm sai lệch mục đích sử dụng, nói rằng đó là khoản tiền trong thỏa thuận giữ lại. Bản cáo trạng khẳng định, ông Trump đã làm sai sổ sách công ty bất động sản của mình để che giấu sự thật. Tổng cộng, các tội danh mà ông Trump đối mặt có bản án tối đa 100 năm tù theo luật New York. Nhưng các chuyên gia pháp lý nói rằng, mức án tiềm tàng với ông Trump nếu có thì cũng sẽ nhẹ hơn rất nhiều. Theo Reuters, mới đây Ả Rập Xê Út đã thông báo với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF là họ sẽ cung cấp tài chính cho Pakistan nhằm đảm bảo IMF thực hiện gói vay dành cho quốc gia Nam Á. Ả Rập Xê Út đã cam kết đảm bảo cho khoản vay trị giá 2 tỷ đô la Mỹ của IMF. Đây là một điều kiện quan trọng cuối cùng để Pakistan đạt được thỏa thuận với IMF nhằm ngăn chặn tình trạng vỡ nợ tại quốc gia này. Thứ trưởng Bộ Tài chính Pakistan, ông Azhar Golbasa cho biết, Ả Rập Xê Út đã cam kết với chúng tôi và IMF. Phía IMF cũng nhận được văn bản thông báo của họ. Hiện tại của IMF tại Pakistan và Bộ Tài chính Pakistan vẫn chưa bình luận về thông tin trên. Trước đó, IMF đã kêu cầu Pakistan tìm kiếm nguồn tài chính đảm bảo từ các quốc gia đối tác để bù đắp thâm hụt cán cân thanh toán. Kể từ tháng 2, Pakistan đã nỗ lực đàm phán với IMF để nhận được khoản vay trị giá hàng tỷ đô la Mỹ nhằm cứu lấy nền kinh tế đang trên bờ vực suy thoái. Mới đây, Bắc Kinh đã lên tiếng kêu gọi Tổ chức Thương mại Thế giới xem xét kỹ các lệnh hạn chế xuất khẩu công nghệ do Mỹ khởi xướng nhằm hạn chế khả năng sản xuất chip tiên tiến của Bắc Kinh. Kênh CCTV hôm 5 tháng 4 dẫn lời các đại diện của Trung Quốc tại cuộc họp thường kỳ của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO cho biết hành động của Nhật Bản, Hà Lan và Hoa Kỳ nhằm hạn chế xuất khẩu chip sang Trung Quốc là vi phạm nguyên tắc công bằng và minh bạch của WTO. Ba quốc gia trên báo cáo về các kế hoạch tiếp theo và WTO cũng nên tăng cường giám sát vấn đề này. CCTV cho hay vào tuần trước, mặc dù không chỉ định Trung Quốc là mục tiêu, nhưng Nhật Bản cho biết sẽ hạn chế xuất khẩu 23 loại thiết bị sản xuất chất bán dẫn, một động thái phù hợp với các biện pháp kiềm chế mà Washington công bố vào tháng 10 năm ngoái. Trong khi đó, vào tháng trước, Hà Lan cho biết đang lên kế hoạch hạn chế xuất khẩu các mặt hàng tương tự, chẳng hạn như các sản phẩm từ ASML, công ty duy nhất trên thế giới cung cấp các máy in thạch bản được sử dụng để tạo ra các vi mạch của chip. Trước những động thái này, Bộ Thương mại Trung Quốc hôm 4 tháng 4 cho biết Bắc Kinh cảm thấy lo ngại và kêu gọi Nhật Bản thay đổi cách hành xử không phù hợp. Trung Quốc cũng từng cáo buộc Hoa Kỳ có ý đồ bá chủ trong lĩnh vực công nghệ và kêu gọi Hà Lan không thực hiện chính sách hạn chế xuất khẩu do Mỹ khởi xướng. Sau cơn bão sa thải, Tập đoàn Thương mại Điện tử Amazon thông báo sẽ cắt giảm phần thưởng cổ phiếu dành cho nhân viên. Quyết định này diễn ra trong bối cảnh nền kinh tế có những biến động khôn lường. Thông qua email, người phát ngôn của Amazon cho hay, chúng tôi đã quyết định giảm phần thưởng của cổ phiếu hạn chế trong năm triển vọng cuối cùng. Đây là loại cổ phiếu không thể chuyển nhượng cho đến khi công ty đáp ứng các điều kiện cần thiết. Khi đó, những nhân viên được thưởng cổ phiếu này sẽ được phép giao dịch như cổ phiếu thông thường. Tin tức này được đưa ra chỉ vài tuần sau khi Amazon công bố đợt sa thải hàng loạt thứ hai. Trước đó, Business Insider đã đưa tin dự đoán Amazon sẽ thay đổi cơ cấu trả lương và thưởng. Người phát ngôn cho biết công ty đang cân nhắc khả năng điều chỉnh mô hình thưởng bằng cổ phiếu trong tương lai để tái cân bằng các khoản thưởng bằng tiền mặt và vốn chủ sở hữu. Chuyển sang các tin tức khác, lốc xoáy lại càn quét nước Mỹ ngày 5 tháng 4. Các quan chức cho biết ít nhất 5 người thiệt mạng khi lốc xoáy xé toạc các ngôi nhà ở phía đông nam bang Missouri vào rạng sáng ngày 5 tháng 4. Hạc Bollinger của bang bị tàn phá nặng nề với cây cối ngã đổ và một số đường dây dẫn điện bị hư hại. Thống đốc Missouri Mike Parson cho biết người dân tiểu bang sẽ phải đối mặt với một hành trình dài phía trước để phục hồi sau thảm kịch. Bên cạnh 5 người tử vong, giới chức ghi nhận ít nhất 5 người khác bị thương và 87 công trình bị hư hại,
bao gồm 12 ngôi nhà bị phá hủy hoàn toàn. Hình ảnh trên mạng xã hội cho thấy ngôi làng Glen Allen của tiểu bang đã bị hư hại nghiêm trọng. Nhiều mái nhà bị cuốn bay, mảnh vỡ nằm ngổn ngang. Theo cư dân địa phương, có hàng chục cơn lốc xoáy đã càn quét miền Trung Tây nước Mỹ vào khoảng 3 giờ rưỡi sáng ngày 5 tháng 4 theo giờ địa phương. Trước đó chỉ vài ngày, ít nhất 32 người thiệt mạng ở các địa phương miền Nam và Trung Tây Hoa Kỳ do lốc xoáy tấn công dữ dội. Một tuần trước đó, một cơn lốc xoáy khác tàn phá thị trấn Rolling Fork ở bang Mississippi khiến 26 người tử vong. Những tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.